예, 기도하겠습니다. Cầu nguyện nhé. 전능하신 하나님 감사합니다. Thế giới đây Đức Chúa Trời xin cảm ơn rất nhiều. 이 자리에서 베트남 예배를 드리게 하심을 감사합니다. Ở nơi đây chúng con sẽ nghe những điều của Chúa hướng dẫn. 내가 그냥 온 것처럼 보이지만 하나님이 나를 택하셔서 이 자리에 부른 줄 믿습니다. Ở bên ngoài nhìn chúng con qua bên đất hàng này chỉ lý do, nhưng mà đối với Đức Trời chúng con có một điều lý do riêng. 이 예배가 베트남 현장 살리는 귀한 예배가 되게 하옵소서. Bữa nay những lời Chúa hướng dẫn đối với chúng con, đối với đất nước của chúng con, xin người. 예수님의 이름으로 기도합니다. Chúa Giêsu xin cảm ơn rất nhiều. 아멘. 마태복음 10장 Matthew bài số 10. 40절부터 42절입니다. Bài số 10 và bài 40, trang số 10 và bài 40. 너희를 영접하는 자는 나를 영접하는 것이요 나를 영접하는 자는 나를 보내신 이를 영접하는 것이니라. 선지자의 이름으로 선지자를 영접하는 자는 선지자의 상을 받을 것이요 의인의 이름으로 의인을 영접하는 자는 의인의 상을 받을 것이요 또 누구든지 제자의 이름으로 이 작은 자 중 하나에게 냉수 한 그릇이라도 주는 자는 내가 진실로 너에게 이르노니 그 사람이 결단코 상을 잃지 아니하리라 하시니라. Amen. 우리에게 자 보세요. Nhìn đi. 우리는 하나님의 자녀입니다. Đối với chúng ta là con của Đức Chúa Trời. 하나님이 나를 콕 찍어서 하나님 자녀로 Tại 부르셨어요. Chúa Trời đã chấm chúng ta rồi. 예수가 그리스도이신 믿어집니까? Em có tin tưởng Đức Chúa Trời không? 예수님이 나의 모든 죄를 용서하셨음을 Chúa Giêsu đã 믿습니까? tất cả những thiên tai đã cắt đứt chúng ta, tin không? 사단이 있다는 걸 알아요. Em biết có ma quỷ không? 사단을 이기신 분이 예수님이라는 것도 믿습니까? Ma quỷ này chỉ có một người đánh thắng nó, là ai biết không? Thiên Chúa phải không? 오직 예수만이 하나님 만나는 유일한 길임을 아십니까? Chỉ có một Thiên Chúa thôi, có Chúa thì mới cho chúng ta thay đổi tương lai chúng ta. 어떻게 믿게 됐어요? Làm cách nào chúng ta tin tưởng? 아니 저 베트남에서 맨날 불교만 들었을 텐데 어떻게 그걸 듣고 어떻게 믿어졌냐고요. Cũng như ở Việt Nam của chúng ta tối ngày chỉ thờ Phật, thờ này thờ kia, chúng ta đâu có biết lịch sử của đạo Thiên Chúa phải không? 남편 때문 아니야. Không phải vì ông xã mình mà 남편 때문 아니야. không phải. Cũng như là ở Việt Nam mình thì chúng ta chỉ hiểu biết được đạo Phật thôi. Không có ý nghĩa là nói như vậy. Không phải là chị em chúng ta, những người khác. Không phải là vì vì chồng của chúng ta mà chúng ta theo đạo Thiên Chúa, không phải là gì. 남편이 아무리 믿으라 해도 내 마음이 안 믿어지면 끝이야. Nếu mà ông xã mình, thí dụ như ông xã mình ép buộc mình phải theo đạo của ổng, mình không bao giờ tin, không theo, phải không? 내가 한국으로 시집 왔으니까 남편이 교회 다니니까 그럼 남편 말 잘 듣고 내가 예수 믿어야지. 그런다고 믿어지냐? 교회는 올 수 있겠지만 믿어지진 않아요. Thí dụ như không phải là hai chị em mình, những người khác, chồng của họ đi theo đạo Thiên Chúa, chồng họ phải đi theo cả nào, tại vì bên chồng theo đạo Thiên Chúa mà, nên cái cô gái nó cũng phải đi theo, nhưng mà họ không tin. 하나님이 창세 전에 세상이 만들어지기 전에 화요일을 택했고 하나님이 마음에 믿음을 주신 거예요. Nói ý nghĩa là nói cho rõ là mỗi người đã có một tương lai rồi, có duyên nợ với Đức Chúa rồi, tại vì hỏi trong bụng mẹ là Chúa đã chấm chúng ta rồi. 그래서 내가 하나님 자녀 된 거예요. Tại vì khi mình ở trong bụng mẹ là mình đã được hứa hẹn là mình là con của Đức Chúa rồi. 하나님이 나를 물속에 빠져 있던 나를 하나님 나를 먼저 건져 주셨어요. Thí dụ như em đi xuồng, đi ghe rồi bị lỡ như mà bị lật ghe mà em bị không biết lội đó, mình bị chết đó. Cái trước nhất là Chúa phải cứu ai? Cứu mình trước, tại vì mình là con của Chúa đi. 왜냐하면 먼저 건져내어서 살려놓고 나를 통해 또 다른 사람 살리라고. Giải cứu mình trước rồi mình mới giải cứu cho người khác. Trước nhất là mình phải sống mình mới cứu được người ta. 그래서 지난주 말씀 기억나요? Hồi từng rồi giảng đạo nhớ không? Hai con đường người giàu với người nghèo đó. 죽으면 천국과 지옥이 있고 Khi con người ta chết có hai đường đi, một là địa ngục, hai là 나는 thiên 천국 đàng. 갈 신분을 얻었고 Còn như hai chị em mình đã được lên, khi trở về già hai chị mình được lên thiên đế đó. 그럼 천국 가지 못할 우리 가족들을 놓고 기도하라. Cũng giống như mình vì thoải mái rồi, mình hạnh phúc rồi, nhưng mà gia đình mình còn đang đợi chờ mình giúp đỡ đi. 전도는 내가 하는 것도 맞지만 하나님이 하시는 겁니다.
giảng đạo cũng như mình làm khả năng mình là cái đó là đúng như vậy, nhưng mà cái khả năng cái người đó tin tưởng hay không tin tưởng là cái người đó, nên cái người mình làm những điều gì đều là do Đức Chúa Trời đưa ra hết á. 하나님이 하시는 전도 속에 들어가면 내가 하지 않아도 되어지는 전도의 축복을 누리게 됩니다. Thí dụ như mình đi làm những điều gì cho Đức Chúa đi, nhưng mà làm không được đi, nhưng mà cả nào yêu cầu mình tin tưởng Chúa là mình sẽ làm được. 내가 정말 예수 믿고 하나님 자녀된 이 기쁨이 있다면 기쁜 거는 이야기해 주고 싶습니다. Khi mình đã được Chúa bên cạnh, mình rất là hạnh phúc. Những người xung quanh mình sẽ nhìn vào mình, người đó nói ủa con nhỏ này tại sao thấy bề ngoài nó hạnh phúc như vậy, là người ta sẽ tin tưởng mình có ai bên cạnh rồi. 다른 사람이 모르는 내가 좋은 것을 가지고 있다면 이야기해 주고 싶죠. Cũng như mình ăn uống, mình ăn được đồ tốt, nhưng mình muốn chia sẻ những người khác cũng vậy. Mình đã có được cái tốt lành như vậy, mình muốn chia sẻ những người xung quanh mình. 이 그리스도 예수님을 몰라서 사람들은 허무함과 공허함 속에 살아갑니다. Rất là nhiều những người xã hội bên ngoài cần mình chia sẻ những cái tâm sự. Mình phải đem những cái điều này, mình phải chia sẻ những ngoài xã hội mọi người. 예수님을 모르고 하나님을 떠나서 왜 인생이 이렇게 힘들고 고통받는지 이유를 모릅니다. Rất là nhiều những người ở ngoài đang đợi chờ mình, tại sao họ bị đau đớn, khó khăn, bị thiên tai như vậy? Vì lý do gì họ không biết. 그 사람들에게 하나님 만나는 길 대신 예수님을 이야기하는 것이 전도입니다. Mình đã biết nên mình phải lấy những câu chuyện này, mình phải chia sẻ với mọi người ngoài xã hội. 내가 잘 알아서 설명을 잘해서 믿는 게 아닙니다. Không phải là mình lanh lẹ mà mình nói chuyện mà mình hiểu biết mình nói chuyện, không phải vậy. Cái đó là mình giỏi, không phải vậy. 하나님이 이미 그 사람의 마음 문을 열어놓고 하나님 만나게 하시는 겁니다. Nếu mà cái người đó có duyên nợ với Đức Chúa, vì mình cho dù mình nói cả nào đi nữa, người đó cũng tin hết, tại vì họ đã có duyên với Chúa rồi. 그 사람에게 예수님이 그리스도가 되시고 나의 모든 문제를 해결하셨다는 것을 전할 때에 하나님이 마음 문을 여시고 그 사람이 믿어지게 되어집니다. Khi người đó biết rõ được về lịch sử của Chúa, tại sao họ lại bị thiên tai, bị hậu quả vậy, bị vướng thiên tai, họ biết rằng Chúa Giêsu Christ đã đánh chết ma quỷ này, nên họ tin. Nếu mà họ tin, họ sẽ mở rộng tấm lòng, họ sẽ chấp nhận Đức Chúa. 이제 그렇다면 구원받은 우리의 남은 사명이 있다면 바로 전도를 위해 살아가는 겁니다. Chúa đã giải cứu mình này, mình đã được Chúa giải cứu rồi. Bây giờ mình chỉ còn làm những điều gì? Cho Chúa tin tưởng đây, mình sẽ giải cứu cho những người ngoài xã hội. 내가 일하는 것도 내가 공부하는 것도 모두 다 하나님 나라를 위한 전도와 선교를 위해 하는 겁니다. Hiện tại em đang làm, thí dụ hiện tại em đang đi làm, em cũng học hành rồi đó. Những cái điều đó là nguyên nhân gì? Tương lai sau này đang làm gì? Đang dạy giúp đỡ cho những người xung quanh chúng ta. 하나님이 하나님의 일을 하면 하나님은 우리의 일을 책임지신다 그랬습니다. Yêu cầu em làm những điều đó cho Đức Chúa Trời, là Chúa đối với tương lai của em là Chúa sẽ người làm chủ hết cho tương lai em. 우리가 하나님의 일인 전도와 선교에 방향을 맞추면 하나님이 나의 모든 의식주를 하나님이 책임지십니다. Em yêu cầu làm theo y hệt theo những điều Chúa đưa ra, làm giống y hệt theo những điều Chúa đưa ra, là em ước những điều gì đều được thành sự thật hết. 이 땅에서 제일 중요한 일이 전도입니다. Thế giới này đối với chúng ta quan trọng nhất là cái gì? Ngoài xã hội đang đợi chờ chúng ta giúp đỡ. 그리고 이 전도는 유일하게 죽음 이후에 세계에 연결되어지는 겁니다. Truyền đạt những điều gì? Đó chính là lịch sử của đạo Thiên Chúa. Thế giới luôn luôn lúc nào có đối với chúng ta, cái đó là quan trọng nhất, chiều cao rộng nhất là. 내가 평생 벌은 돈을 천국에 가지고 갈 수 있을까요? Lỡ như em thời gian qua em kiếm đồng tiền đó, khi mà đột ngột em bị mất đi, em có thể đem đồng tiền đi theo được không? 내가 이 세상에서 가지고 있는 그 어떤 자리, 직분, 그것이 천국에도 그대로 통할까요? Thí dụ như hiện tại bây giờ em đã làm được, thời gian qua em học hành rồi em đã được thành công ha, em đang ngồi tại nơi đâu em đã thành công hết công việc đó. Lỡ như em mất thì em sẽ có thể là em đem những điều đó đi xuống với em được không? Không được phải không? 지난주 우리 말씀 봤잖아요. Hồi từng gọi nói hai đường rồi đó, người giàu với người nghèo đó. 이 땅에서 거지가 천국에서 거지일까요? 거짓입니까? Thí dụ cái người ăn xin đó, khi ông ta chết thì ông ta đâu có xuống địa ngục phải không?
이 땅에서 부자가 천국에서 부자예요? Nhưng mà cái người giàu đó đó, khi ông Tâm chết thì ông ta xuống địa ngục. 그럼 우리는 이 땅에서 살아가면서 목표로 두는 대부분이 전부 다가 하나님 죽음 이후에는 다 사라지는 겁니다. Khi thời gian qua chúng ta làm đổ mồ hôi nước mắt, chúng ta làm của cải đồ có đầy đủ chân. Khi con mình chết đi những điều đó không theo mình, nó trở về các bụi theo con cháu của mình. 맞죠? Đúng không? 근데 딱 하나 Nhưng mà 내가 이 땅에서 한 것이 저 천국에 상으로 남아 있는 게 있어요. quan trọng nhất cái điều mà chúng ta nên nhớ khi con người ta chết đi đó, mình đang ở đâu? Mình đang ở trên thiên đế đi. Cái đó là cái quan trọng đối với chúng ta. 이 땅에서 무엇을 해도 죽음 이후에는 상관이 없는데 딱 하나만 상관이 있습니다. Nhưng mà đối với chúng ta thì khi con người ta chết đi thì cho dù chúng ta có đầy đủ đi, cái đó là không quan trọng. Nhưng là quan trọng nhất cái điều một của chúng ta là cái điều gì biết không? 그게 전도예요. Đó chính là chúng ta phải làm gì cho con cháu chúng ta sau này. 잘 보세요. 그걸 제가 설명할게요. Sẽ nói rõ cho hiểu. 왜 저 천국과 연결되어지느냐? Tại sao chúng ta phải lên thiên đế với hiện tại bây giờ chúng ta còn sống? 우리 보성 씨와 화연이가 결혼했어. Thí dụ như hai vợ chồng em với chồng em lấy nhau rồi. 근데 보성 씨를 통해서 화연 씨가 예수님을 믿고 하나님 자녀가 되었어요. Cũng giống như vậy, vì chồng của em đó nên em mới biết được lịch sử của đạo Thiên Chúa. 근데 지금 부부의 이 인연이 천국에 가면 그대로 부부로 남아 있을까요? Lỡ như vậy ha, cái đó là duyên nợ nè, nhưng mà cái duyên nợ này nó sẽ dính sau này tương lai, sau này con người ta mắc á, nó có duyên nợ tới trên trời rồi, thiên đế không? Không phải à? Tại vì mà hết duyên rồi, duyên hiện tại bây giờ cái định mệnh của hai đứa vậy thôi, sau này không còn nữa, đúng không? 좋은 소식이가? 기쁜 소식이야. Vui hay là buồn? 잘 봐요. 봐요. 보성 씨가 천국에 간다고 내가 부인이니까 나도 천국 갈 수 있는 건 아니에요. Thí dụ như em là vợ của nó, khi nó chết đi đó, vì nó đi trước hơn em, còn em đi sau, rồi sau này em mắc lên em đi theo nó, không phải là em lấy cái cơ hội, lấy cái lý do là em là vợ của chồng em, không là vợ của nó, không phải là vậy. 근데 보성 씨가 화연 씨에게 복음 전해서 예수 믿고 하나님 자녀가 됐기 때문에 천국 가면 화연 씨 영혼이 거기에 있는 거예요. Cái đó là cái thí dụ nha, hiện tại bây giờ nói là nó đúng hơn là nói kỹ nè. Khi nào em chết ha, nhưng mà suốt cuộc đời em vẫn còn là con của Đức Chúa Trời. Tại vì tên tuổi của em đã có Chúa Trời rồi. 다시 말해서 화연 씨가 오늘 내가 전도한 그 사람의 영혼을 천국에서 만날 수 있는 게 상이에요. Thí dụ như bữa nay em đi gặp một người nào đó, cái người đó cần em giúp đỡ, em sẽ hướng dẫn lịch sử của đạo Thiên Chúa đó, là cái người đó, cái linh hồn của họ đó bây giờ đã là con của Đức Chúa rồi. 이해돼요? Hiểu chưa? 내가 엄마 아빠를 그냥 놔두면 지옥 간단 말이에요. Lỡ như mình bỏ qua một người nào đó, chuyện nghiệp người đó sau này sẽ xuống địa ngục đi. 근데 내가 예수 믿고 Bây giờ mình đã theo đạo 하나님 Thiên 자녀 Chúa. 되어졌고 Mình là con của Đức Chúa Trời 내가 rồi. 그 엄마 아빠에게 복음을 전해서 이분도 하나님의 자녀가 Mình muốn 되어지면 giải cứu cha mẹ mình, 하나님 나라에서 cho cha mẹ mình đầu 같이 thai, 만나는 거예요. cho cha mẹ mình gặp Đức Chúa Trời đặng đầu thai thành người khác, một tương lai khác. 그게 상급이에요. Cái đó là mình làm cho cái hiếu của mình đó, mình trả hiếu cho cha mẹ mình đó. 내가 복음 전해서 구원받은 그 영혼이 내게 천국에서의 상이 되는 거예요. Mình phải trả hiếu cho ai? Thí dụ cha mẹ mình sẽ trả hiếu cho cha mẹ mình. Thí dụ mình gặp người nào muốn cần mình giúp đỡ đó, mình sẽ giúp người đó, là cái tương lai mình cũng như là mình làm từ thiện rồi đó. cái người đó sẽ lãnh được lộc tài. 그래서 전도는 이 땅에서의 복 받을 뿐만, 이 땅에서 하나님의 복을 누릴 뿐만 아니라 저 하나님 나라에 가서도 하나님의 복을 누릴 수 있는, 하나님의 상을 받을 수 있는 방법이에요. Truyền đạt không phải là hiện tại trên thế giới này mình sẽ lấy lộc tài, nhưng mà cái lộc sau này mình sẽ trở về thiên đế, Đức Chúa Trời sẽ cho mình càng lớn lộc tài càng lớn đi. Cái đó là mình sẽ lấy được lộc tài đi. 그럼 우리의 인생에 가장 가치 있는 게 뭐겠습니까? Đối tương lai mình quan trọng nhất là điều gì biết không? 뭘까? Cái gì biết không? Cái tương lai của em sau này. 전도. 네. 아직은 이게 전도라는 말을 하기 참 힘들 거예요. 왜? 네. 아는 것도 없고 그렇기 때문에. Tại vì em chưa có hiểu biết đó. Em từ miệng em muốn nói là em muốn truyền đạt về đạo Thiên Chúa hơi khó đi. 근데 몰라도 내가 이것 놓고 기도하세요.
Cho dù em làm không được đi, nhưng mà em luôn luôn lúc nào đầu óc của em phải nhớ và cầu nguyện. 아직은 잘 모르지만 그것을 꿈꾸고 그것을 놓고 기도하세요. Mình không hiểu biết đó, cũng như mình chưa có hiểu biết sâu sắc đó, nên mình phải cầu nguyện ký tơ cầu nguyện đó nha, cầu nguyện cho Chúa là Chúa hộ. 내가 베트남 사람한테 복음 전하는 것은 선교예요. Mình là người Việt Nam, mình muốn cầu nguyện cho người Việt Nam mình đó, đừng có khó khăn nữa. 근데 화윤 씨가 베트남 사람에게 복음 전하는 것은 전도예요. Em muốn nói một điều gì cho những người xung quanh chúng ta hiểu đạo Đức Chúa đó, cái đó là đối với em cũng là truyền đạt rồi đó. 전도는 하나님이 하시는 겁니다. Truyền đạt không phải là mình muốn ham muốn, mình muốn. 내 마음과 생각이 거기에 맞춰져 있으면 하나님이 Truyền 하십니다. đạt là do Đức Chúa Trời đưa ra, mình phải làm theo y hệt như Chúa, là mình với Chúa một tấm lòng. 정말 우리의 인생이 가장 가치 있는 인생을 살고 정말 하늘의 상급을 누리는 축복이 있기를 Đối với 주의 đó 이름으로 tương lai của 축원합니다. mình sau này là như vậy đó, mình rất là thoải mái, những người xung quanh sẽ hạnh phúc đi. 하나님 감사합니다. Chúa Giêsu xin cảm ơn rất nhiều. 내 인생에 가장 가치 있는 전도자의 삶을 살게 하심을 감사합니다. Đối chúng con tương lai của chúng con quan trọng là truyền đạt những 나를 người xung 통하여서 quanh. 베트남이 살아나고 Xin Chúa hãy vì chúng con mà giúp đỡ truyền 내 đạt 가정과 내 지역이 살아나게 하옵소서. và gia đình của chúng con và tất cả mọi người xung quanh. 그래서 저 천국에서 하나님의 상급을 받아 누리는 축복 누리게 Như 하옵소서. vậy đó cho những người họ luôn lúc nào tương lai và sau này đầu thai lại thành một người. 지금 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Bây giờ đối với Chúa đã yêu thương chúng con, 하나님 아버지의 지극하신 사랑하심과 xin Đức Chúa Trời xin cảm ơn rất nhiều. 성령의 내주인도 역사 Xin 충만하심이 Sứ luôn lúc nào cũng bảo vệ cho chúng con. 천국의 상급을 바라보며 전도자로 살기를 원하는 Chúng con xin cảm ơn Chúa đã đến với chúng con. Chúng con sẽ 하나님의 사람들 위해 지금으로부터 영원토록 함께 있을지어다. vì chúng con Đức Chúa Trời hãy bảo vệ. Xin cảm ơn Chúa rất nhiều. 아멘. Amen.